Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Kết thúc tập 22, sau khi Vương Lâm ra tay, anh ấy đã ngay lập tức lấy mạng vô số tu sĩ, biến nơi đây thành một bể máu. Theo thời gian trôi qua, Vương Lâm rốt cuộc cũng tới được tổng bộ của Đấu Tà Phái. Sau lưng anh ấy là rất nhiều hồn linh của đám người trong tông môn kia. Lúc này, nam nhân kia lạnh lùng, anh ấy cứ thế một đường tiến vào bên trong, cứ hễ ai cản trở, tất cả đều phải bỏ mạng. Cứ thế, dọc theo được đi, bất kỳ người nào manh nha có ý định, nhưng khi nhìn thấy hơn 1000 cái thi thể phía sau Vương Lâm đều sợ hãi lui lại. Đi một đoạn nữa, thần thức Vương Lâm quét qua lớp sương mù dài dằng dặc thì thấy trên đỉnh của ngọn núi xuất hiện hư ảnh một con rồng đang quấn quanh. Đứng trên đầu rồng là một ông lão tóc đỏ, vẻ mặt vô cùng dữ tợn, ánh mắt lạnh lùng vẫn đang nhìn về phía Vương Lâm. Ở bên cạnh, thấy cảnh tượng này, một vài người vội vàng giải thích nói đây chính là đại trận của Đấu Tà Phái, nó có tên Đấu Long đại trận. Thế nhưng, Lý Mộ Uyển lại có kiến thức uyên thâm, nhìn nó, nàng liền nói với Vương Lâm, đây không phải là trận pháp mà là một loại phép thuật huyền bí, nó tập trung linh hồn của hàng vạn người vào người đứng ở đầu rồng, như vậy khiến cho người ở trên đó trong một thời gian nhất định sẽ tăng trưởng tu vi. Nghe vậy, Vương Lâm dường như đã hiểu, còn vị lão giả kia nhìn thấy Vương Lâm, thanh âm ông ta hét lên một tiếng nói: đạo hữu đang mang chu sát lệnh trên người, lão phu là trưởng môn Đấu Tà Phái giải Đông Lai. Hôm nay, người đã tới đây, nếu như có thể hóa giải được kiếm trận của trưởng bối môn phái ta, thì từ nay Đấu Tà Phái sẽ nghe theo mệnh lệnh của ngươi. Dứt lời, một luồng ánh sáng xanh đột nhiên bao phủ lấy cơ thể lão ta, một luồng sức mạnh bất chợt từ trong thiên địa bạo phát. Chậm rãi mở hai mắt, lão ta gầm lên thét lớn, nhưng theo đó, màu xanh trên trời cao lại một lần nữa phóng xuống mạnh mẽ hơn. Nhất thời, lão ta trình độ đã đạt tới Nguyên Anh kỳ, cảm nhận được sức mạnh đang gia tăng, hắn ta hét lớn quát: ta nghe nói, dưới Nguyên Anh không có ai là địch thủ của ngươi, nhưng bây giờ ta đã có sức mạnh của Nguyên Anh kỳ, xem ngươi thắng nổi ta không? Thấy vậy, Vương Lâm buông Lý Mộ Uyển ra, nhanh chóng lao tới, ánh mắt như nảy lửa, lấy hàng nghìn thi thể ở phía sau, anh ấy liền lao về phía con rồng kia. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ rung động nhất thời bạo phát, nơi đây hoàn toàn bị rung chuyển. Thế nhưng, con rồng kia vẫn quấn chặt lấy ngọn núi lớn. Sau một đoàn va chạm, lão gia hỏa kia bàn tay khẽ động, nhất thời, một quả cầu mang theo lực lượng mạnh mẽ liền phóng ra. Đối diện với nó, bàn tay Vương Lâm khẽ động, một đạo lôi trưởng đã liềm phóng ra, đánh thẳng về phía quả cầu kia và phá tan nó. Thế nhưng, lão trưởng môn của Đấu Tà Phái kia vẫn chưa dừng lại. Ngay lập tức, một đạo năng lượng hình thành nên một quả cầu đã liền đánh ra. Chỉ trong tích tắc, nó đã lao về phía Vương Lâm. Thấy vậy, Vương Lâm liền phóng nhanh người độn thổ xuống lòng đất. Bởi vậy, khi quả cầu kia bắn xuống mặt đất, nó liền làm nơi đây như nổ tung, đất đá cùng kình khí tung bay tứ tán. Còn Vương Lâm, trước công kích liên tiếp tới tử tên kia, anh ấy chọn cách câu kéo khiến năng lượng tới tử tên kia dần dần suy giảm. Sau một hồi giao chiến, tên tu sĩ kia vẫn không thể làm gì Vương Lâm, bởi vậy hắn ta rốt cuộc cũng dừng lại. Than nhẹ một tiếng, thân thể hắn nhanh chóng lui lại, đứng trên đầu cự long, hắn hít một hơi thật sâu, bình thản nói: được rồi, lão phu nhận thua. Dứt lời, chân hắn điểm nhẹ vào đầu cự long một cái, linh lực trong cơ thể hắn nhanh chóng tràn về trong đó. Thân thể hắn cứ thế dần khô héo, cuối cùng thở hổn hển quỳ trên đầu cự long. Sau đó, thanh âm hắn ta vang lên nói: ta nhận thua, từ nay về sau, tất cả nguyện theo hiệu lệnh của ngươi, đây là trưởng giáo lệnh của Đấu Tà Phái. Vừa nói, hai tay hắn vừa run rẩy, lấy ra một cái lệnh bài tam giác có màu hồng sắc tím. Hắn cố gắng thổi ra một hơi, đẩy nó về phía trước. Ánh mắt Vương Lâm yên lặng nhìn về phía lệnh bài, bất chợt phát hiện nguy hiểm, anh ấy nhanh chóng lui lại phía sau mấy trượng nữa. Còn tên kia, thân thể hắn bất chợt hóa thành kiếm quang, phóng thẳng về phía Vương Lâm định lấy mạng anh ấy. Đáng tiếc, Vương Lâm đã phát hiện ra và phòng bị. Sau đó, một tay nắm lấy phi kiếm, anh ấy liền bẻ nát nó, khiến phi kiếm hóa thành cát bụi. Thấy vậy, ánh mắt Giải Đông Lai có phần tiếc nuối, thân thể hóa thành tro bụi cuốn đi theo gió. Một chiêu cuối cùng kia chính là đòn sát thủ bí mật của hắn. Nhưng cảnh tượng này, Lý Mộ Uyển lấy tay che miệng, nét mặt khiếp sợ. Một cảnh vừa rồi khiến cho trong lòng nàng vẫn còn run rẩy, thanh âm sợ hãi nói: hắn là kiếm tu sao? Nghe vậy, Vương Lâm nhíu mày, còn đám người của Đấu Tà Phái vừa nhìn thấy tên kia bỏ mạng, thanh âm bọn hắn vội vang lên nói: cung nghênh trưởng giáo. Thấy đám người kia như vậy, Vương Lâm nhìn về phía xa, trong lòng thầm nói: Đằng Hóa Nguyên, chỉ cần có thể nâng cao thực lực, ta cho dù trở thành ma đầu cũng chẳng sao đâu. Đến đây thì hết tập 23 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.